Và anh em thì biết hết tất cả mọi thứ về cái mining đào Bitcoin. Because MiningCity does all its mining with MineBest. Và MiningCity chỉ làm chung với MineBest thôi. We are now currently the most profitable mining operation, cloud mining operation in the world. Và hiện tại thì trong cái giới cloud mining, dịch vụ đào Bitcoin là MiningCity là có một công ty làm doanh thu lớn nhất trên thế giới, thì lợi nhuận cao nhất trên thế giới. But the third thing that had to come together was people like you and people like John, people who can actually lead and bring in more clients, because it only grows when you grow, when your income grows, when your returns grow. Và Greg phải tìm những người mà có thể đưa sản phẩm tới, đưa cái dự án tới và cho khách hàng để mình có thể tăng cường lợi nhuận cao hơn. So my job is not being an investor. My job is securing your investment. Và cái việc làm của Greg là không phải là đào Bitcoin, mà là làm chắc chắn cái đào Bitcoin là lợi nhuận cho mọi người. I do everything I can in terms of creating a system and creating administrative environment that allows it for you to safely mine Bitcoin. Và cái việc làm của Greg là chủ yếu là triển khai công ty và bảo trì cơ sở và bảo toàn tài sản cho các thành viên. MineBest does everything so that you mine as much Bitcoin as possible. Sorry. MineBest does everything to ensure that you mine as much Bitcoin as possible with us. Và MineBest là làm tất cả mọi thứ để đảm bảo mọi người có Bitcoin vào ví của mọi người. And we started just effectively 4 months ago. Và thực ra là công ty đã bắt đầu 4 tháng rồi. And the growth has been like this. Và trong vòng 4 tháng mình đã phát triển lớn tới mức này. We started in Korea, in South Korea, then we moved over to Japan. Vietnam is actually the third territory where we are opening MiningCity. Và hiện nay thì cái dự án thì bắt đầu từ Hàn Quốc, triển khai từ Hàn Quốc, rồi sang qua Nhật Bản, xong rồi đất Việt Nam là đất thứ 3 được triển khai. And the interest is really overwhelming. Và rất là nhiều người hứng thú với cái dự án này, khá là nhiều. So much so that we came across a few problems. Like those of you who already have accounts may have noticed that the system is running slow. Và cũng có một số vấn đề trục trặc. Mọi người có phản ánh chút xíu về cái tốc độ của trên website nó hơi chậm chút xíu. It's not a bug, it's a feature. It's not a bug, it's a feature. Và cái đó không phải là một cái vấn đề, có cái vấn đề trong website mà cái đó là cái chức năng. We originally designed systems so that it would calculate everybody's income at the same time live. Và chức năng của cái website chính là mọi người có thể xem được 24 tiếng là mọi người có thể nhận lại trên thời gian thực tế và trên live đó. And actually, I didn't know that it was going to be so good, that it is going to be so popular. Và không ngờ tới là cái chức năng này có thể làm rất là nhiều người hứng thú. So now comes my part of the job. Now I have to make the system run faster and smoother. We are redesigning the system right now. Và cái việc tiếp theo của Greg là phải làm cái chức năng này làm nhanh hơn, rồi lợi ích hơn cho mọi người. We are actually taking into account everything that our members say, and everything that they tell us to do, how to improve the system and what features to add. Và hiện tại thì Greg thì không trao đổi với các thành viên và các nhà đầu tư về cải thiện chức năng, nên cải thiện phần nào. So we obviously, I don't know if you have noticed or anyone of you have noticed, but we have added a calculator that calculates how much money you're making from mining. First part? Yeah, I don't know if you have noticed, but we have already introduced a calculator that calculates. Nếu như mà mọi người xem cái máy tính cái lợi nhuận Bitcoin để tính toán cái Bitcoin cái đó cũng là một cái chức năng mà thêm vào. And this is a feature that no other company actually has.
No other company of this type is going to tell you upfront how much money you are going to make. Và chưa có công ty nào làm được cái chuyện này, và sẽ không có công ty nào mà tính trước cho thành viên biết là mình sẽ kiếm được bao nhiêu tiền một tháng, một năm. We will now be introducing a new improved UX. Và sắp có cái chức năng thêm để thành viên dễ truy cập vào cái website. Also, we will be introducing features such as internal messenger. We have right now about 23,000 accounts. If all these people start talking together on a messenger, this is a very important thing. Và hiện tại thì có 23.000 thành viên, và hiện tại thì đang chuẩn bị một cái messenger trong nội bộ là gửi đi đến nhau trong cái hệ thống. We will be creating our own messenger, and we will be creating our own debit card. So all the internal accounting can be done through an internal MiningCity debit card. Debit card, like a credit card. Và hiện tại thì đang làm một cái chức năng debit card. Debit card là mình có thể lấy cái token của MiningCity xài trên thực tế. And to actually have this entire ecosystem work together, we will be issuing within this year we will be issuing a MiningCity token, which is a MiningCity ICO, and we will be actually giving this token free to everyone who owns a golden plan. Và hiện tại thì có cái dự án là chạy MiningCity token, sẽ là một cái token mới cho MiningCity, và những người đang sở hữu mỗi plan vài thì sẽ được phát miễn phí. But these are all short-term goals, just for functioning of MiningCity and just for taking care of our customers. But what is the goal of MiningCity itself? What is the ultimate goal of what do we want to achieve, like at the end of it, in a few years' time? Và những cái chức năng này là chỉ dành cho thành viên để dễ truy cập và dễ sử dụng dịch vụ, và những cái tương lai lớn hơn là cái gì? Thanks to cooperation with MyInvest, cooperation with BTC, and cooperation with digital mining, we want to achieve a volume of mining which is 51% of mining of Bitcoin in the world. 51%. Mục đích của MiningCity hiện nay là sự cảm ơn của MyInvest, Digital Mining và BTC.com do có hợp tác mình có chúng tôi muốn là có 51% đào full cái pool đào của cả thế giới. Why? We want to do it. We want to do it because 51% of what's mining gives us a chance to actually control the market. Tại vì là cái Bitcoin là thế nhưng mà sở hữu hơn 51% của pool đào Bitcoin thì có thể kiểm soát thị trường. Cool. Yeah. Yes. We want to control it because we want to make it safe. We want to make it an industry that is actually viable, that is protected, that our clients are protected, and we do not overmine, and we can fairly divide the income between all our members. Và cái mục đích này, tại vì lý do là muốn giữ cái thị trường của đào Bitcoin nó an toàn và fair cho mọi người và fair cho những cái thành viên mà đầu tư từ hồi đầu. Now, this seems like a very ambitious goal, I know, but this means that we will be here for a very long time. Not just 1,100 days of a plan, but really, really long time. Sorry for the Thật ra cái này rất là khó, nhưng mà coi như chúng tôi có một cái kế hoạch là đầu tư rất là dài hạn. And this also brings around security for you. And another thing that I have to do is show the documents. This is what John already said. I always show the documents of the company.
I can always answer all the question you want to have about the company, where it comes from, how it was created, anything you want to know. Và Greg là sẵn lòng để trả lời tất cả các câu hỏi về chi tiết về cái công ty, là đến từ đâu, là sáng lập từ khi nào, giấy tờ gì, các thứ. Now, you have been here for a very long time. This has been a very long seminar. So I will talk about myself. My grandfather was born in Poland. 1930. It's a long story. Go on. Mọi người đã ngồi đây rất là lâu rồi, nên là Greg sẽ nói ngắn về cái Greg là ai. Là ông nội của Greg là đến sinh từ Poland, Ba Lan. So it's 1930. No, really, I'm not going to talk about my family. If you have like a question for me personally, I can answer anything you want. I just wanted to show you something totally different. I'll just go ahead. Can you show me the picture? The final one. Thì nói chung là sẽ không muốn nói dài dòng, sẽ cho mọi người xem cái này. This one. Yeah. You can do that. Yeah. Okay. So my job as well is to play with marketing of the entire operation, and we have recently created a promotion, and this is like the first promotion that there is. But we are going to actually run it forever if it works. This promotion is designed to rank. Đây là những cái promotion mà Greg mới Chỉ cần đạt rank là được. Và đây là những cái thưởng mà các thành viên có thể đạt được. Rank từ 4 rồi, cao. Rank từ 4 rồi, cao phết rồi. Và những cái phần thưởng này thì dành cho hệ thống. Không, hệ thống mình xây dựng hệ thống đây là được số tiền cái mình được nha. Không, em đang hỏi là đạt được rank là 250.000 đúng không? Hệ thống. Đây là giải thích về cái 250.000 á. đô cộng thêm 1.500 đô holiday. 250.000. Thế anh đã everyone muốn đạt who được cái reaches the rank rank số of anh a là chief bao nhiêu? manager is $50,000 US. Tùy theo cái Không, đây rank đặt và manager thì nó có một cái cụ thể của bảng. Ở đây nó không nói. Đây nó chỉ nói là được 3.500 đô. Thì em mà anh muốn được 30 And ở đây this là is tất going to cả appear các on the rank website very soon. I think để within nó 2 liên quan đến days. doanh số ấy. Đúng rồi, doanh số đấy. Là cái doanh số này Không cái này nhớ là đâu. sẽ được cung cấp lên 250.000. sẽ update lên website. Manager là 250.000. And cái này 2 triệu. obviously all the prizes will be paid out in Bitcoin. Cái đấy bao nhiêu? Và những cái 2 triệu. Nhiều đô phết. la thì sẽ được trả bằng cái Bitcoin. Năm mà. So obviously we'd like you to actually purchase like good stuff with the money you get. Và lấy cái Bitcoin đó có phải các thành viên có thể mua được cái sản phẩm này không thành. I suppose ultimately it is up to you. And this promotion will be running cyclically and will never end. Cái này là những cái promotion mà sẽ không bao giờ kết thúc mà nó sẽ chạy hoài luôn. It is always important to remember why are we doing some things that we are doing. It's always important to think about why you want to invest, why you want to make money, or why you want to actually create something new. Sorry. Mọi người luôn mong muốn mọi người luôn suy nghĩ về cái mục đích mình làm tiền là gì, mình làm việc là gì, mình cố gắng làm việc là gì. And I'll be honest, I wanted to do it for myself. I wanted just to create something that is completely and totally mine. Thực ra là Greg thì luôn muốn làm cái gì đó mới. And along the way, it became very clear that you can't do anything alone. You can only depend on other people, and you can only share it with other people. Nhưng mà thật ra thì những cái việc đó mình không thể nào mà làm một mình được, mà phải chia sẻ với những người xung quanh mình làm chung. And for all means and purposes, these people are you, the MiningCity members. Và đối với Greg là những người đầu tư MiningCity là những người bạn thân xung quanh của Greg. You make it what it is, and you actually help me achieve my dream,
So it is my obligation and it is my promise that I will do everything in my power to help you achieve yours. Và Greg hứa và Greg sẽ chịu trách nhiệm về những cái việc mà việc về an toàn, về sự an toàn của đầu tư của một người, của thành viên, các thành viên. We simply have to work together to achieve this. Và thật ra tất cả mọi người cũng phải làm chung.